Teamwork, a podcast brought to you by Real Publishing Agency. Đây là số thứ 2 của series podcast Teamwork, nhịp đập phía sau trang sách. Với cái số đầu tiên khi mà anh nói chuyện cùng với cả Ngọc Anh thì đó là câu chuyện về kinh doanh, câu chuyện về hướng ngoại. Trong tập này thì chúng ta sẽ nói nhiều hơn về công việc của một biên tập viên trong ngành sách. Mỹ có thể giới thiệu về em và công việc của em một chút không? Ok, thì em là biên tập viên ở Rio Book. Thì thực ra xuất phát điểm của em khi mà vào Rio thì không phải là biên tập viên, mà là một vị trí khác. Như anh đã biết. Anh là sếp cũ của em. Đúng rồi, anh là sếp cũ em. Sau đấy thì em đã có một bước ngoặt trong cái career path của mình, là em sẽ chuyển từ vị trí marketer sang thành biên tập viên. Thì đến bây giờ thì em đã làm ở vị trí biên tập viên được khoảng cũng gần 6 năm gì đó rồi. Thì em nên khá là yêu cái công việc này. Nếu nhìn ở góc độ thông thường thì có vẻ sẽ là một cái cô gái làm việc với cả câu chữ rất là nhiều. Đúng. Nhưng mà khi mà chúng ta bàn với nhau về cái không gian nào sẽ là cái không gian khiến chúng ta có thể kiểu dễ dàng chia sẻ và trao đổi với nhau, thì một cái lời đề nghị từ Mỹ là một quán rượu, thì anh khá bất ngờ với điều này. Anh có hay đi uống không? Có, cũng không quá thường xuyên nhưng cũng gọi là thỉnh thoảng. Cái việc đi uống đấy nó cần một cái lý do nào không? Nó có thể là do một áp lực công việc, hay là do một cái sở thích, hay là một cái không gian khiến em cảm thấy thoải mái? Thực ra em nghĩ nó chỉ đơn giản là giống như cái việc em uống cà phê mỗi ngày vì em thích cái vị của cà phê chẳng hạn. Thì rượu cũng vậy thôi. Nhưng mà tại vì nó cũng không tốt cho sức khỏe lắm nên là em sẽ chọn uống nó thỉnh thoảng thôi. Khi nào mình cảm thấy là hôm nay mình có cái mood để uống một chút cồn. Chứ cũng không cần một cái lý do gì là sầu bi hay là chán đời gì đó thì mới đi uống. Hoặc là đôi khi là chỉ cần gặp bạn bè để nói chuyện thì em nghĩ là đi uống cocktail nó cũng ok. Với một cái khởi điểm là trước đó em đã có kinh nghiệm về phần marketing và xử lý về mặt nội dung rồi, cộng thêm với cả những cái chuyên ngành mà em học và khả năng của em, thì anh nghĩ là cái lứa tuyển dụng đấy, anh nghĩ em là một cái người có thể nói là xuất sắc nhất ở thời điểm đấy. Ở góc độ về mặt một cái marketer trong team thì chúng ta có nhiều cái góc độ khác nhau, đúng không? Ví dụ anh làm về chiến lược, em xử lý về phần nội dung. Nhưng mà thứ mà anh nhìn thấy, và sau này anh có nói chuyện với cả Nguyệt Anh thì phải, anh nhìn thấy một cái khả năng về xử lý về mặt ngôn từ, ngôn ngữ của em nhiều hơn là ở góc độ của việc gọi là khởi tạo từ đầu. Thực ra ở trong góc độ về mặt nội dung của một cái nội dung trong marketing hay là nội dung trong sách chẳng hạn, anh vẫn nghĩ rằng là nó có nhiều cái cách để tiếp cận những cái giải pháp tối ưu cho nội dung. Nó không hẳn phải là một cái người khởi tạo nội dung từ đầu mới đem đến được một cái kết quả tốt đấy. Đó. Ok, bằng chứng là em đã, anh nghĩ là với kinh nghiệm khoảng tầm 40 đầu sách đã từng tham gia ở các vị trí khác nhau, thì cho đến giờ anh nghĩ cái năng lực về phần biên tập của em ở góc độ nào đấy, anh tin là ở trong team mọi người nhìn nhận được năng lực đấy. Ở góc độ khách hàng, ở góc độ của độc giả, em cũng đã tìm được một cái hạnh phúc trong chuyên môn của mình phù hợp hơn. Chúc mừng em có công việc mới và vẫn enjoy được với nó. Trong những thứ mà anh cũng thường gặp một số những cái câu hỏi hoặc là một cái phần thắc mắc, mặc dù ở trong team cùng với nhau chúng ta làm việc với nhau hàng ngày, hàng tuần theo từng dự án, thế nhưng mà cái chuyên môn sâu của mỗi người là khác nhau. Khách hàng và họ đã từng đặt một cái câu hỏi, nhất ở những giai đoạn đầu ấy, họ hỏi là nếu mà tôi đã có nội dung rồi, nội dung sách tôi đã có thể viết được rồi, hoặc đã có những cái phần một cái team để chắp bút khởi tạo về phần nội dung như vậy, thế thì cái vai trò của biên tập viên ấy nó là cụ thể nó là gì? Nó có thực sự đóng góp một cái vai trò quan trọng trong cái phần nội dung đấy không, khi mà tôi đã có? Cái câu hỏi này thì em nghĩ là cũng không chỉ trả lời cho cái chuyên môn đâu, mà em nghĩ là nó sẽ trả lời cho cả bố mẹ, gia đình, bạn bè của em. Những người rất là question về việc là biên tập thì nó sẽ làm gì. Thực ra em sẽ có một cái câu để tóm gọn về cái vai trò của biên tập. Thì em nghĩ là biên tập là
để giúp cho tác giả truyền tải tốt nhất những cái gì họ muốn nói và giúp cho độc giả tiếp nhận cái điều đó một cách tự nhiên, dễ dàng nhất. Thì thực ra đôi khi là mọi người có thể là hiểu là biên tập thì nó sẽ liên quan nhiều đến cái phần khâu chữ, kiểu là nâng câu sửa chữ thôi, chẳng hạn vậy. Thực ra cái đấy nó không sai, nhưng mà em nghĩ là nó biên tập thì nó nhiều hơn, nó bao hàm nhiều hơn như thế. Với việc là mình sẽ làm việc cùng với cả một bản thảo, khi mà nó đã bắt đầu được định hình nhất định ra rồi, thế thì cái sự sáng tạo trong cái công việc biên tập ở đây ấy, ngoài cái sự là dẫn dắt và tạo ra được một cái trải nghiệm đọc tiếp nhận cái nội dung nó tốt nhất cho độc giả, thì khả năng sáng tạo ứng dụng vào bản thảo nó sẽ nằm ở đâu nữa? Và mình có thể can thiệp vào góc độ về bản thảo không? Tức là ở góc độ của một cái người biên tập thì có quyền trong việc là tác động vào cái nội dung của bản thảo không, để xây dựng một cái phần flow nó thú vị hoặc nó sáng tạo hơn, hay là mình sẽ chỉ là những cái phần sáng tạo dẫn dắt ở bên ngoài thôi? Ok, thực ra cái này thì em sẽ quay lại một chút xíu về cái phần vai trò của cái biên tập. Thì thực ra biên tập thì em nghĩ là sẽ có tầm đâu đấy 3 cái vai trò chính. Thứ nhất là em nghĩ là biên tập nó sẽ đảm bảo được là cái nội dung của cái ấn phẩm đó nó rõ ràng và nó có cái tính nhất quán. Thông thường khi mà tác giả hoặc là người viết á, thì họ sẽ có rất là nhiều cái tư liệu, rất là nhiều nội dung và họ muốn đưa hết tất cả mọi thứ vào. Thì trong lúc này thì cái biên tập sẽ là cái người mà đóng cái vai trò là kiềm chế lại một chút. Mình sẽ cùng tác giả chọn lọc ra những cái chi tiết hoặc là những cái nội dung mà nó mang cái tính thống nhất và nó giúp cho tổng thể của cái cuốn sách nó thực sự là hiệu quả, truyền tải được cái thông điệp, cái concept tổng thể ban đầu á. Vai trò thứ hai thì của biên tập thì sẽ là, nếu mà anh có nói là biên tập có được can thiệp sáng tạo, can thiệp vào cái câu từ của tác giả hay không á, em nghĩ là tác giả thì không phải là tác giả nào họ cũng có thể nhìn từ cái góc nhìn của độc giả nha. Thì em nghĩ biên tập sẽ là cái người mà đứng ở giữa, có cái nhìn khách quan nhất, thì sẽ cân bằng được giữa là cái nội dung của tác giả muốn truyền tải ra ngoài và cái thông tin mà độc giả muốn tiếp nhận. Thì dựa trên cái điều đó thì biên tập sẽ là người cân bằng. Và tất nhiên là mình sẽ cần phải có sự trao đổi giữa biên tập và tác giả để mình tạo ra một cái bản mà cả hai đều happy. Tiếp theo thì em nghĩ có một cái rất là quan trọng về mặt khi mà làm sách á, thì nó sẽ cần phải đảm bảo cái yếu tố chính xác. Mình cần phải check thông tin rất là kỹ, đặc biệt là những cái sách mà nó liên quan đến nó có chứa nhiều cái kiến thức này, kỹ năng này, thì cái biên tập thực sự là cần phải check rất là nhiều về cái phần đó. Hoặc là cùng phải làm việc với tác giả, để tức là phản biện cùng tác giả để mình tìm ra được là những cái nội dung đó nó có logic không, nó hợp lý không, thì để đảm bảo được là cái cuốn sách nó không chỉ hay đâu mà nó sẽ cần là một cái nguồn thông tin đáng tin cậy nữa. Những cái phần chia sẻ của Mỹ vừa rồi ấy, thì là thứ mà anh nghĩ là ở góc nhìn của anh nó cũng được làm rõ hơn, cụ thể hơn, nhưng nó sẽ nghiêng nhiều sang đến các cái mảng xuất bản liên quan đến real book nhiều hơn. Ví dụ như là những bản thảo nước ngoài mà mình mua về, hay là những cái sự kết hợp cùng với cả các tác giả trong nước khi mà họ đã có bản thảo, đã có những cái chủ đề để họ khai thác rồi, và mình sẽ là quá trình đồng hành để hoàn thiện. Thế nhưng mà với Real Publishing Agency là một cái công ty đơn thuần là làm dịch vụ, khai thác những cái nhu cầu liên quan đến sách từ những cái giai đoạn khởi tạo nhất, là giai đoạn là tôi muốn làm một cuốn sách, tôi có một ý tưởng muốn làm một cuốn sách liên quan đến lĩnh vực kinh doanh của tôi, hoặc là liên quan đến cái kinh nghiệm mà tôi đã trải qua trong một cái quá trình dài. Thế thì rõ ràng câu chuyện lúc này biên tập sẽ phải bắt đầu từ đầu, không có bản thảo để biên tập. Thế thì vai trò lúc đấy của em sẽ là gì? Em nghĩ từ chính xác nó sẽ là người đồng hành. Thì những cái em vừa chia sẻ ở trước thì nó sẽ là cái khâu phía sau, khi mà mình đã có một cái bản thảo thô rồi. Nhưng mà với những cái tác giả hoặc là những cái doanh nghiệp mà họ chỉ mới có một cái ý tưởng về cuốn sách, về cái ấn phẩm của họ thôi á, thì mình sẽ cần phải đi từ đầu. Thì cái vai trò của biên tập viên ở đây á, nó sẽ là đồng hành cùng cái tác giả hoặc là cùng cái người mà họ muốn tạo ra cái ấn phẩm, để đi tìm, để định hình được xem là cái thông điệp,
của cái cuốn sách mà mình muốn trả ra là gì, và cái đối tượng độc giả của cái ấn phẩm đấy là ai. Thì em nghĩ từ hai cái yếu tố quan trọng đó thì mình sẽ bắt đầu định hình nên là cái cấu trúc cái cuốn sách này nó nên được trình bày theo cái định dạng nào, với cái giọng văn nào và cấu trúc ra sao. Thế là cái công việc đầu tiên khi mà em tiếp nhận một cái đề bài như vậy, nó là cái quá trình về việc phân tích mong muốn và yêu cầu, cũng như là các cái kinh nghiệm, lợi thế về mặt nội dung, về chủ đề mà khách hàng đấy đang hoạt động. Output của cái giai đoạn đấy là gì? Cái output ở giai đoạn đó thì em nghĩ nó sẽ là một cái về concept, về nội dung đó. Concept nội dung thì nó sẽ sâu một chút, nhưng mà thực ra nếu mà với những cái tác giả mà làm việc ngay từ đầu khi mới chỉ có một cái ý tưởng thôi á, thì bọn em sẽ bắt đầu từ cái concept tổng thể. Thì từ cái concept tổng thể đấy mình sẽ đi vào concept nội dung. Thì concept nội dung em nghĩ concept nội dung nó sẽ giống như là một cái ý tưởng xuyên suốt ấy. Nó giúp cho không chỉ là bản thân cái ấn phẩm đấy nó được có cái tính thống nhất từ đầu đến cuối, mà nó sẽ có cái bản sắc riêng. Tại vì em nghĩ mỗi cuốn sách cuốn sách nó sẽ giống như cũng là một bộ phim mà. Mỗi bộ phim nó sẽ có một cái nội dung chính, nó có một cái bản sắc riêng đi, thì cuốn sách nó cũng sẽ như vậy thôi. Và cái concept về phần nội dung á, nó sẽ là cái phần bản sắc riêng của cuốn sách, và nó giúp định hình từ đầu đến cuối luôn. Dựa trên cái phần concept đó thì em nghĩ là về bản thân tác giả này, hoặc là cái đội ngũ làm nội dung, thiết kế, hoặc là những cái khâu sau này á, mình đều có một cái, tức là mình sẽ nhìn chung một hướng, và tất cả những gì mình làm nó đều sẽ xoay quanh cái ý tưởng trung tâm đó. Cái ekip hậu cần của bọn mình, giữa phần liên quan đến mặt concept, sáng tạo, design và biên tập viên, câu chữ, là một cái tạo gọi là một cái đội gần như không thể tách rời khi chạy những cái dự án cùng với nhau. Anh nghĩ là một trong những cái điểm mà Real Publishing tạo ra được một cái sự khác biệt nhất định ở trên thị trường hiện tại, đó là chúng ta trong cái quy trình của chúng ta có phần liên quan đến mặt tạo ra một cái concept tổng thể cho một cuốn sách. Thế khái niệm concept không phải là một cái khái niệm quá mới. Nó được ứng dụng ở trên rất nhiều các cái sản phẩm, hoặc là những cái sự kiện, hoặc là những cái hoạt động brand marketing cho các doanh nghiệp và cho cá nhân. Nhưng mà concept khi mà được ứng dụng trong một cuốn sách ấy, anh nghĩ là ở thị trường Việt Nam thời điểm hiện tại nó vẫn đang là một cái khá là mới mẻ. Ở mảng về design của bọn anh thì cái concept nó có thể, output của concept nó có thể là một cái bìa sách, của các trang nghỉ, của cách dẫn dắt về visual để giúp cho người đọc có cái trải nghiệm cầm nắm, trải nghiệm đọc, hay là trải nghiệm về cảm giác, hình ảnh nó rõ rệt hơn, nó giúp cho họ dễ tiếp nhận cái phần thông tin cũng như là ấn tượng hoặc là thoải mái hơn đối với cả nội dung. Thế nhưng mà concept mà ứng dụng trong biên tập ấy, cái cơ hội để nó luồn lách trong câu từ đi vào trong góc độ của nội dung ấy, thì cụ thể nó sẽ giải quyết những vấn đề nào? Thực ra cái khái niệm concept ở trong thiết kế thì em nghĩ là nó cũng khá là phổ biến rồi. Thì em nghĩ là concept về mặt thiết kế thì nó sẽ đảm nhận cái vai trò là định hình cái cạnh nhìn cho độc giả. Tức là họ sẽ nhìn và cảm nhận cái ấn phẩm nó như thế nào. Còn về concept về nội dung á, thì nó sẽ đóng vai trò là cái nền tảng để điều phối tất cả những thứ ở bên trong cuốn sách, bao gồm từ giọng văn, câu chữ, hoặc là cái bố cục, cấu trúc của cuốn sách nó ra sao, và cái mạch kể chuyện nó như thế nào. Thì đấy, cái vai trò của concept nội dung thì nó sẽ là như thế. Thế thì cái ranh giới giữa cái tôi của một biên tập viên sáng tạo về mặt nội dung và cái tôi của khách hàng, làm thế nào để có thể cân bằng, hoặc là nó có bị tranh chấp nhau không? Em nghĩ tranh chấp thì chắc chắn là có rồi. Nhưng mà em nghĩ cái đấy thường thì bọn em sẽ giải quyết bằng cái việc là giao tiếp với nhau. Bọn em là người làm chuyên môn thì bọn em sẽ có những cái nhìn về mặt chuyên môn mà đôi khi là khách hàng họ sẽ không hiểu. Và khách hàng thì họ là cái người mà sở hữu cái sản phẩm đấy, và họ mong muốn cái sản phẩm đấy là của mình và thể hiện được cái gì mà là đại diện cho họ nhất. Thì em nghĩ mà để mình cân bằng được hai yếu tố đấy thì mình sẽ cần phải trò chuyện với nhau rất là nhiều. Và trên thực tế những cái ấn phẩm mà bọn em đã làm á, thì thông thường những cái khúc mắc thì nó sẽ được giải quyết bằng việc là ngồi lại với nhau và thực sự là trao đổi thử xem là mình muốn gì và cái kết quả cuối cùng nó ra là như thế nào. Thế thì có vẻ như là cái key ở đây chính là cái sự thấu hiểu.
cái sự thấu hiểu của mình với cả khách hàng và câu chuyện khách hàng. Thực ra thì nếu mà đặt mình ở vị trí của một cái khách hàng, đối với những cái chuyên gia thì có thể là cả một cái cuộc đời, một cái hành trình rất dài về công việc và kinh nghiệm của họ đúc rút ra một cuốn sách. Cái văn phong, cái cá tính hay là cái giọng văn, cái cách mà họ chia sẻ về mặt nội dung mọi thứ, nếu là anh cũng muốn là nó mang cái phần màu sắc của mình nhiều nhất có thể. Nhưng tức là một cái cuốn sách, anh nghĩ là cái đời sống của nó thực sự có thể có giá trị, có thể lâu dài ấy, thì nó ngoài cái việc mà thể hiện cái bản thân, thể hiện được cái câu chuyện của doanh nghiệp đấy, cái cá tính của doanh nghiệp đấy, thì nó còn là cái sự đón nhận của độc giả. Chính cái sự đón nhận đấy, anh nghĩ là nó sẽ là một cái minh chứng về cái giá trị, về cái kiến thức có thể khai thác một cách nó lâu dài hơn. Anh nghĩ là có vẻ như công việc của một biên tập viên thực sự rất khó. Em nghĩ thế nào về cái sự hạnh phúc trong công việc mà em đang trải qua? Em có thể nói về nó được không? Thực ra để nói về hạnh phúc trong công việc, em thì em thích phân chia mọi thứ. Thì em sẽ phân chia cái hạnh phúc này làm hai cái. Thứ nhất là hạnh phúc trong cái cái chuyên môn, cái công việc mà mình phải làm hàng ngày. Hai là cái hạnh phúc với cái môi trường mà mình làm việc. Bác lại một chút về cái khoảng thời gian em làm marketer. Thì em nghĩ là cái hạnh phúc với cái môi trường làm việc là có, nhưng cái hạnh phúc ở trong cái chuyên môn của em trong cái lúc mà em làm marketer thì em nghĩ là nó không đạt được cái mức mà em kỳ vọng. Thì em nghĩ cái điều đó nó dẫn tới cái hạnh phúc sau này là em chuyển lên làm biên tập viên. Thì em nghĩ là ở cái từ thời điểm đó tới bây giờ thì nhưng mà nó cũng khá là tròn vẹn trong cả cái hạnh phúc trong chuyên môn, cái công việc mà mình đang làm, và kể cả trong cái môi trường mà mình làm việc nữa. Anh hiểu. Vẫn là về cái sự happy. Em nghĩ rằng là một cái sự hạnh phúc trong chuyên môn của một cái người làm việc với cả câu chữ ấy, thì nó sẽ nằm ở đâu? Anh sẽ xem về anh trước nhé. Với anh thì cái giây phút ấy, cái khoảnh khắc mà gọi tên được một cái ý tưởng, một cái concept bao trùm, là cái khoảnh khắc anh cảm thấy mình thật vĩ đại. Và cái sự sung sướng, cái sự, anh nghĩ là một cái lửa, một cái sự sung sướng, một cái sự tự nhìn nhận ấy, tự cảm nhận về cái giá trị của mình ở cái giây phút đấy, nó rất là mạnh. Ở góc độ nào đấy, cho đến giờ, mặc dù là vai trò của một cái người làm kinh doanh nhiều hơn, nhưng mà anh vẫn giữ một cái vị trí giám đốc sáng tạo ở RealBook ấy. Nó chính là cái cảm giác mê hoặc ở những cái khoảnh khắc như vậy. Anh cảm thấy mình, cái khả năng kết nối với cái câu chuyện mà mình chỉ được nghe lại thôi và gọi tên ra, đấy là một thứ làm cho anh cảm thấy happy ở góc độ chuyên môn. Thế còn đối với câu từ của em thì sao? Thực ra hạnh phúc của em thì đối với câu từ nhá, nó chỉ đơn giản là nghĩ được một cái tên cho cuốn sách thôi. Và cái tên đó được mọi người approve. Và sau đấy thì em nghĩ là cũng cái cuốn sách đó cũng sẽ được độc giả đón nhận. Cái việc mà đặt tên cho sách ấy, nó cũng là một thứ hay nhá. Anh thấy thế. Việc đóng gói cả một cái kho kinh nghiệm, trải nghiệm của một cái chuyên gia hoặc là một cái doanh nghiệp, cô đọng lại thành một cái cuốn sách, nó đã là một cái quá trình kiểu siêu gọi là kinh khủng trong việc là chuyển đổi một cái kho kinh nghiệm và kiến thức khổng lồ như vậy thành vài trăm trang sách. Nhưng cái việc gọi tên, đặt tên cho một cái cuốn sách, anh nghĩ là nó lại thêm một lần nữa, kiểu nén lại thêm một lần nữa về một cái dòng hoặc là một cái câu, một cái từ nó kiểu siêu tinh gọn ấy. Thì cái cách mà em tư duy ấy, cho cái việc đặt tên sách như vậy, em thường suy nghĩ hoặc là có một cái cách thức, một cái công thức nào đấy cho việc đặt tên này không? Hay là cái nguồn cảm hứng đấy nó sẽ đến một cách bất chợt? Em nghĩ là trong tất cả mọi thứ anh vừa nói thì nó cũng sẽ đều có đóng góp vào trong cái tên sách. Thường thì tức là mình sẽ có rất là nhiều cái phương án tên sách khác nhau, thì mỗi cái tên nó sẽ được đặt theo một cái định hướng khác. Chẳng hạn như là
một cái tên mà nó có thể tóm gọn được tất cả cái nội dung bên trong cuốn sách chẳng hạn, hoặc là đôi khi nó chỉ là một cái tên mà nó thu hút được cái sự tò mò của độc giả thôi, để họ có cái hứng thú để mà họ mua cái cuốn sách về để họ tìm hiểu cái nội dung ở bên trong. Một cái tên sách mà em đã rất happy. Em nghĩ là có một cái tên của cuốn sách em làm cách đây tầm 3-4 năm gì đấy, nó tên là Vũ trụ bên trong. Nó có một cái subtitle nữa là làm chủ năng lượng yêu. Thì cái cuốn sách đấy nó nói về một cái chủ đề cũng được mọi người xem là nhạy cảm, nhưng mà em nghĩ đối với cái tiêu đề mà vũ trụ bên trong á, thì nó vừa khơi được cái sự tò mò mà nó cũng khá là văn minh. Với một cái sự yêu nghề, gắn bó với một công việc về phần biên tập, và em đã biên tập rất nhiều câu chuyện, có thể những câu chuyện chuyên môn, những câu chuyện cuộc đời và cả những câu chuyện của doanh nghiệp nữa. Thế thì có bao giờ em nghĩ rằng em sẽ biên tập cuộc sống của em không? Em nghĩ là có chứ, tại sao không? Nhưng mà em nghĩ là em đang trong quá trình collect nội dung. Tức là em nghĩ là để mà ra đời một cuốn sách thì nó sẽ cần nguyên liệu á. Và em nghĩ là mình sẽ cần thu thập đủ nguyên liệu. Thực ra đủ thì không biết bao giờ là đủ, nhưng mà sẽ đến một thời điểm nào đấy em cảm thấy em sẵn sàng thì em sẽ biên tập cuốn sách. Tức là đây đang là giai đoạn mà em thu thập tài liệu. Thế em đã có một cái sự hứng thú, một cái hình dung cụ thể về một cái concept nào đấy cho cái cuốn sách cuộc đời của mình không? Chưa. Chưa. Bây giờ em mới được hỏi, và từ thời điểm này em sẽ bắt đầu suy nghĩ. Tên của series podcast này là Teamwork, nhịp đập phía sau trang sách. Thì ở ngoài nó là những cái câu chuyện thổn thức, những cái câu chuyện đằng sau của những cái hành trình của những người làm sách, thì một cái giá trị khác mà nó muốn truyền tải đó là cái khi mà những cái người trẻ làm việc cùng với nhau bằng cả trái tim, một cái sự kết nối thực sự chân thành và có chiều sâu, thì sẽ tạo ra được những cái giá trị được công nhận, tạo ra được những cái sự thay đổi và cái sự hạnh phúc từ bên trong. Ở góc độ của một biên tập viên, những cái con người mà em cùng làm việc ấy, ngoài góc độ là những câu chuyện của khách hàng hay câu chuyện của bản thảo, thì nó còn là những cái câu chuyện của nội bộ nữa. Thì cái hành trình đấy, cái quá trình kết nối với những con người mà em đang làm việc, em có cảm giác an tâm với những người mà em đang đồng hành cùng? Chắc chắn là có. Quay lại một chút xa ở phía trước là nói về cái việc là mình có hạnh phúc ở trong cái môi trường làm việc hay không á. Thì em nghĩ là cái yếu tố hạnh phúc đấy nó đến từ những cái người mà mình đang làm việc cùng. Và mình hiểu rằng là khi mình làm việc cùng họ và mình chỉ cần làm được cái công việc chuyên môn của mình thôi, thì cái phần chuyên môn của người khác ấy, họ sẽ take care rất tốt, và cái sự kết hợp giữa hai người sẽ rất là hiệu quả. Thì em nghĩ là chắc chắn là sẽ có cái sự yên tâm ở trong đó. Anh nghĩ là tại vì đây là một cái series podcast hoàn toàn mới, là một cái định dạng nội dung tạm gọi là không phải là một cái thế mạnh của Rio từ trước đến giờ. Bước vào một cái định dạng mới, anh nghĩ nó cũng giống như là lúc mà chúng ta khởi tạo những cái format nội dung mới cho khách hàng, những cái câu chuyện được kể theo một cách khác. Anh sẽ thú thật điều này, anh luôn có cảm giác sợ. Nhưng cái cảm giác sợ của anh nó không phải là một cảm giác sợ hãi đâu. Nó là một cái cảm giác, anh không biết mô tả nó thế nào nữa, nhưng nó là một cái cảm giác không biết điều gì sẽ sợ nhưng háo hức diễn ra phía trước, nhưng lại háo hức bước tới. Thực ra là em rất hiểu cái cảm giác sợ của anh nhé. Giống như là hồi năm 2017 á, mà em quyết định chuyển ra Hà Nội á, thì lúc đó em không biết được là Hà Nội đang có những cái gì đang chờ em. Nhưng mà nó là một cảm giác rất là háo hức, xen lẫn giữa sự sợ và háo hức, thì em vẫn quyết định ra Hà Nội. Hiện tại thì em đang ở Rio. Thì em nghĩ là cái hành trình đấy nó vẫn luôn là một cái hành trình mà em cảm thấy tự hào á, vì mình đã làm cái điều đó. Câu hỏi cuối cùng của cái series podcast này là nếu được lựa chọn một người
để làm việc, có thể là ở trong team hoặc là ở ngoài, ở bất cứ đâu trên thế giới, thì em muốn thử hoặc là muốn có một cái cơ hội làm việc cùng ai? Hãy thật sự thoải mái và share với anh về cái tên đầu tiên pop up trong đầu em. Nó thực sự phải là một người ha, một nhân vật. Một nhân vật, một điều gì đấy, một tổ chức. Thực ra câu này thì em nghĩ là em sẽ về đúng bản chất của em thôi. Em nghĩ sẽ là Joy, mèo của em. Để em nói một chút về cái việc biên tập của em. Nó sẽ là một công việc mà thỉnh thoảng nó sẽ cần cái, tức là 50% trong cái phần công việc của em á, nó sẽ cần cái sự tập trung nhá, rất là cao độ. Thì Joy là mèo của em là một nhân tố mà em cảm thấy là vừa tạo cho em vừa đủ cái sự đồng hành để em cảm thấy là em không đang làm việc một mình, và đủ cái sự hơi hơi phiền phiền một chút, chẳng hạn như mình đang làm việc với đồng nghiệp mà họ có một vài cái sự hơi phiền nhiễu một chút xíu đó, em sẽ lựa chọn mèo của em là một người bạn đồng hành để làm việc. Thì thực ra là một phần là vì em nghĩ cái công việc biên tập viên bên cạnh 50% nó sẽ làm việc với cả team, với những cái yếu tố bên ngoài, thì nó sẽ cần cái việc làm việc bên trong rất là nhiều. Thì em là người rất thích làm việc bên trong một mình, và em nghĩ Joy sẽ là người đồng hành cùng em. Cảm ơn em đã đến với buổi podcast ngày hôm nay. Em đã rất lo lắng không ăn được bữa trưa hôm nay. Anh nghĩ là đây là một cái buổi chia sẻ khiến anh thực sự cảm thấy thoải mái. Anh tin rằng là với một cái hành trình công việc của một biên tập viên hạnh phúc với những thứ mình đang làm, cái sản phẩm mà em làm ra hay cách thức mà em đang làm việc cùng với team, tất cả những thứ đấy anh nghĩ là mọi người đều cảm nhận được và có một sự tự hào. Cảm ơn em rất nhiều đã là một phần trong Real Book, Real Publishing trên cái hành trình mà chúng ta đang đi cùng nhau. Cheers. Chúc ngủ ngon.